hướng dẫn cài chìa khóa Kia Morning 2018. Thì zin có như thế này. Rồi bắt đầu mình cài remote thôi. Nào. Kêu bật Kia on và bật Kia off. Lúc Kia ra. Là lúc Kia ra. Ok. Nó bất kỳ. Tiếp theo thì nhấn Z. Hỏi muốn làm thêm chuyện mới không, nhấn Z. Bấm nút bất kỳ. Ok, complete 2 chìa. Tách chìa sau khi làm. Tránh cái trường hợp khóa, mở, khóa, mở, rồi nổ máy thôi. Tránh trường hợp hết pin á. Rồi món mình hết pin thôi. Ok, chìa làm thêm ok. Chìa 2. Ok luôn. Rồi, chào các bạn.